Bonjour. Hôm nay chúng ta sẽ tới với nước Pháp thông qua góc nhìn điện ảnh. Cuối năm 2023, một bộ phim hoành tráng của một đạo diễn tên tuổi nói về một vĩ nhân danh tiếng trong lịch sử đã ra mắt công chúng. Tuy nhiên, là một tác phẩm về nhân vật lịch sử, liệu nội dung của nó có chính xác về mặt sử liệu hay ít nhất là hợp lý hay không? Và cách mà phim đã diễn đạt về vĩ nhân này ra sao? Madame Monsieur, chào mừng mọi người đã tới với chương trình đầu tiên của Worka Historia. Ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau review Napoleon Bonaparte, hay phiên âm Hán Việt là Nã Phá Luân, một nhân vật của thời đại, thiên tài của nền quân sự cận đại, người đã làm mưa làm gió châu Âu suốt gần 2 thập kỷ. Đã có rất nhiều phim lấy cụ làm đề tài khai thác như Chiến tranh và Hòa bình năm 1956, Austerlitz năm 1960, Waterloo năm 1970, Napoleon bản năm 2002 và gần đây nhất Napoleon năm 2023 của đạo diễn người Anh Sir Ridley Scott. Sir Ridley Scott là một đạo diễn lão làng với nhiều tác phẩm ấn tượng, trong đó có nhiều phim rất là quen thuộc với lại khán giả Việt Nam như Gladiator năm 2000 hoặc là Kingdom of Heaven năm 2005. Với tất cả sự tôn trọng, phim của cụ làm rất hoành tráng và công phu, bao gồm Napoleon vừa ra mắt. Mình là ai? Mình là Worka, là một người học sử. Gọi là người học sử thôi chứ cũng không dám nhận là sử gia hay là gì. Mình đã từng có thời gian khá dài học tập và làm việc ở Pháp. Ngày hôm nay, mình muốn cống hiến bản thân để chia sẻ kiến thức cũng như học hỏi thêm với mọi người. Và rất hân hạnh được phục vụ các bạn trong chương trình ngày hôm nay. Là một người học sử và yêu thích văn hóa, tất nhiên là mình không thể nào không đi xem thước phim dài 2 tiếng 30 phút về vĩ nhân mà mình cực kỳ ấn tượng này. Và sau khi xem xong, trong lòng mình kiểu cực kỳ lẫn lộn. Mình đã phải đi xem lại lần thứ hai với bút và sổ tay, đi ghi chép lại thật là chi tiết nhằm viết một bản review nói lên cảm nhận của bản thân. Trước khi bắt đầu, mình cũng muốn nói là theo một số nguồn mình đã đọc thì bản phim 2 tiếng rưỡi này chỉ là bản chiếu rạp mà thôi. Bản dựng gốc của đạo diễn lên tới đâu đó 4 giờ đồng hồ. Có thể một số chi tiết mà mình cho là thiếu sót sau đây sẽ được bao gồm trong bản phim gốc của đạo diễn, cũng có thể là không. Do vậy, những gì mình sẽ nói trong series ngày hôm nay chỉ bao gồm trong bản phim chiếu rạp. Trong tương lai, nếu như mà bản phim gốc được ra mắt, có thể mình sẽ làm một bản review khác nói về nó sau. Trước khi vào việc, chúng ta sẽ cùng tới mục lục các phần trong chương trình. Chúng ta sẽ bắt đầu với lại phân tích tổng quan, chủ yếu là những điểm cộng, những chi tiết hay chính xác của tác phẩm. Hầu hết sẽ là về bối cảnh, phục trang, kiến trúc, về âm nhạc và những chi tiết đúng chung mà chưa cần phải đi sâu vào chi tiết. Hầu hết sẽ là về giai đoạn Napoleon chưa xưng đế, giai đoạn Cộng Hòa. Và phần ưu điểm chắc cũng chỉ có như đó thôi. Tiếp theo là những điểm trừ. Chúng ta sẽ đi sâu vào phân tích chi tiết từng đoạn nội dung chính đáng nhắc tới của phim. Và đó cũng là nơi chúng ta đào nhiều sạn nhất. Hầu hết nội dung của series này sẽ nằm ở đấy. Đầu tiên, mình sẽ phân tích và mổ xẻ những sự kiện, những trận chiến và chiến dịch lớn được thể hiện trong phim, bao gồm 5 sự kiện chính: trận vây hãm Toulon, chiến dịch Ai Cập, trận Austerlitz, chiến dịch đánh Nga và cuối cùng không thể thiếu, trận Waterloo. Chúng ta sẽ cùng điểm qua các sự kiện nổi tiếng ấy và xem phim đã làm đúng những gì và sai những gì. Tiếp đến là về bối cảnh lịch sử, những giai đoạn của phim đã được miêu tả có chính xác với thực tế hay không, những gì đã được thể hiện và những gì đã bị bỏ qua. Phim thì chắc chắn là sẽ có nhân vật, và với một vĩ nhân như Nã Phá Luân thì những con người xung quanh cuộc đời cụ cũng có vai trò vô cùng quan trọng, góp phần hình thành nên con người của cụ. Vậy phim đã thể hiện những nhân vật ấy như thế nào? Chúng ta cũng sẽ nói qua. Và tiếp theo là... đến đó các bạn sẽ biết. Phần này cực kỳ quan trọng. Chiến tranh ở thời đại Napoleon thì cờ hiệu là thứ vô cùng quan trọng. Bao giờ có dịp, mình cũng sẽ làm một video chi tiết về nó sau, nếu có dịp. Tuy bộ phim đã cố gắng diễn tả tương đối tốt, nhưng cũng có một vài thiếu sót trong vấn đề cờ hiệu. Và đó là phần tiếp theo. Và cuối cùng, phim ảnh thì phải có khai thác cảm xúc. Cách tác phẩm đã thể hiện mục này ra sao cũng sẽ là chủ đề của chúng ta. Mọi người biết tới vòng tròn âm dương chứ? Trong sáng có một chút tối và trong tối cũng có một tí sáng. Thì ở trong những phân đoạn mà mình cho là ưu điểm cũng có một vài tình tiết khá là thiếu sót. Và ngược lại,
trong một số phân đoạn nhược điểm cũng có một vài chi tiết sáng giá. Do vậy, mình sẽ nói sơ qua chúng khi chúng ta đề cập tới từng phân đoạn để liền mạch hơn, thay vì cứ tách riêng ưu điểm, nhược điểm ra thì nó hơi bị khó theo dõi. Trước khi kết thúc thì mình sẽ bình luận tổng kết lại nội dung. Cũng chỉ là tóm tắt sơ lược lại thôi, vì những gì mình muốn nói thì hẳn trước đó mình cũng đã nói hết rồi. Và đó sẽ là tất cả những gì mình muốn nói với các bạn về Não Phá Luân 2023. Không để mọi người chờ lâu nữa, chương trình xin được phép bắt đầu. Bắt đầu với những điểm cộng của tác phẩm. Cũng như những phim trước đây của đạo diễn, việc tái dựng phục trang và bối cảnh rất chính xác, tái hiện được một khung cảnh nước Pháp cuối thế kỷ 18, đầu thế kỷ 19. Các tình tiết như là con người, phục trang, kiến trúc, các dinh thự, cung điện, lâu đài đều nói lên rằng đây chỉ là một nước Pháp vào những năm 1800. Cả về quân phục, trang bị, hỏa khí và cờ hiệu cũng gần như hoàn mỹ. Gần như thôi nhé, mình sẽ nói thêm về cái gần như này sau. Mình rất thưởng thức khi mà nhìn thấy cờ Habsburg của Áo và cờ đế quốc Nga xuất hiện tại Austerlitz. Quân phục của những người lính Cộng hòa Pháp, quân phục của kỵ binh Cuirassier, nhất là cái mũ thương hiệu với lại bộ giáp ngực, rồi cả đồ trắng của Áo và đồ xanh lục của Nga. Sướng hết cả mắt. Tất nhiên không thể không nhắc tới bộ binh Redcoat nổi tiếng của Anh rồi. Nói chung, việc xây dựng bối cảnh thì không có gì để chê cả. Đúng như những gì chúng ta mong đợi từ một đạo diễn gạo cội như Sir Ridley Scott. Tiếp theo, chúng ta đến với phần âm nhạc cũng có thể xem là một điểm cộng. Tác phẩm bắt đầu với lại ca khúc cách mạng Sa Ikra. Xuyên suốt bộ phim cũng có sử dụng một số bài nhạc cách mạng khác, nhất là đoạn chuyển tiếp từ đệ nhất Cộng hòa Pháp lên đệ nhất đế chế Pháp. Tất cả giúp cho người xem dễ hòa nhập với bối cảnh thời đại hơn. Âm nhạc xuyên suốt tác phẩm cũng có một loại không khí hùng tráng của thời đại, của con người, của bối cảnh, đánh mạnh vào cảm xúc của người xem, khiến cho ta dễ nhập tâm vào khung cảnh hơn. Tuy nhiên, thật đáng tiếc khi mà phim không khai thác những bài hành khúc quân đội, một khía cạnh rất là hấp dẫn trong các trận chiến của thời đại này. Những nhạc công mặc quân phục, hành quân cùng với binh sĩ, chơi những bài nhạc cổ vũ sĩ khí cho anh em. Chúng ta có thể thấy sự xuất hiện của những nhạc công đấy trong một vài phân đoạn, điển hình như tại trận Waterloo. Tuy nhiên, việc chơi nhạc của họ không được nhấn mạnh, và mình cũng không chắc là phim có tả họ chơi hay không nữa, hay chỉ xuất hiện cho có mặt. Để so sánh thì ta có thể xem qua cảnh hành quân trong Waterloo 1970, không cần có một bản nhạc nền hoành tráng nào cả. Chỉ cần tiếng nổ của bom, đạn, pháo kết hợp với lại tiếng kèn, trống, tiếng nhịp chân, tiếng hơi thở của binh sĩ cũng đã quá đủ để tạo thành một bản giao hưởng đầy cảm xúc cho một chiến trường khói lửa của châu Âu cận đại rồi. Rất đáng tiếc khi mà phim không khai thác những bài nhạc quân hành của Condamé của đại quân Pháp giai đoạn này như La Victoire est à nous hoặc là Chanson de Loignon. Nhưng dù sao thì âm nhạc cũng rất hay và đầy cảm xúc, hoàn toàn có thể xem là một điểm cộng. Bây giờ thì chúng ta sẽ nói tới phần nội dung cuối cùng của phân tích tổng quan. Có một số tiểu tiết trong phim rất chính xác với lại tác phong của Napoleon, điển hình như cử chỉ véo tay thân mật thuộc cấp của mình. Wow, ánh sáng đã thay đổi. Mọi người biết chuyện gì vừa xảy ra không? Đó là mình đã quên bật mic và nói suốt 30 phút liền mà không có thu được một tiếng gì cả. Cho nên bây giờ mình sẽ phải quay lại. Vừa nãy vừa nói tới việc Napoleon hay véo tay thân mật thuộc cấp, thì trong phim cũng có một cảnh để thể hiện cụ véo tay Talleyrand khi mà đề cập tới việc xưng vương. Thêm vào nữa thì cái việc mà Napoleon mặc quân phục đi dự yến tiệc cũng rất chính xác. Không chỉ là cụ thực sự đã làm như thế, mà nó còn nổi bật lên niềm tự hào của cụ với việc tự nhìn nhận mình như một quân nhân, một tướng lĩnh, một người đã mang về chiến thắng cho đất nước. Chỉ cần như thế thôi, mình cũng vui rồi. Đấy, có gì phức tạp đâu, chỉ đơn giản thế thôi. Những chi tiết chính xác, tượng trưng cũng được. Chỉ cần như vậy cũng đủ để khiến người xem hài lòng rồi. Giai đoạn nước Pháp Cộng Hòa nhìn chung cũng đã được diễn tả tương đối chuẩn xác so với lịch sử. Ví dụ như là khung cảnh hành quyết Marie Antoinette nè. Thực ra thì chỗ này cũng không chính xác lắm đâu. Ví dụ như là thực tế Nã không có mặt ở đây, hay là phim đã lược đi những lời nói cuối cùng của Vương hậu. Nhưng mà vì lý do dẫn truyện cho nên mình có thể nhắm mắt coi như không thấy. Mình sẽ nói chi tiết về vấn đề này ở phần sau. Ngoài ra còn những đoạn như là Quốc hội Cộng Hòa nè, hay là binh biến ngày 13 tháng Thái Nho. Đây là sự kiện mà Napoleon đã bắn pháo tấn công những người dân thuộc phe bảo hoàng tại Paris, hay mình còn thích gọi là nã pháo dân đấy. Rồi sau đó là cảnh mà nã cướp chính quyền cùng với sự hỗ trợ của người em trai Lucien Bonaparte. Rồi cảnh cụ rơi vào quần ẩu trong cung điện Saint-Cloud. Nói chung đều rất là ổn và đáng thưởng thức.
Nã pháo luân, nã pháo dân. Tuyệt vời, mọi người nên nhớ kỹ cụm từ này, chúng ta sẽ còn nói về nó cùng với lại người anh em của nó. Người anh em của nó. Giai đoạn Cộng Hòa nếu như không tính các trận chiến thì cũng có thể xem là khá là ổn và không có nhiều vấn đề gì lắm. Chỉ có những cảnh đánh nhau và giai đoạn đế chế mới có nhiều cái để nói hơn thôi. Vậy là xong phần tổng quan rồi đấy, Madame, Monsieur. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với tiết mục chính. Madame, Monsieur, chào mừng tới với phần đầu tiên của phân tích chi tiết các trận chiến và chiến dịch. Đây là phần mình đã soạn nhiều chữ nhất trong suốt cả series này. Xuyên suốt tác phẩm, mình có thể thấy được rằng đạo diễn muốn khai thác nhiều hơn về các khía cạnh nội tâm, cuộc đời, cảm xúc của Napoleon thay vì tập trung vào quân sự và chiến tranh. Và mình hoàn toàn không có vấn đề gì về việc này cả, bởi vì cuộc đời riêng của Nã Pháo Luân vốn đã rất thú vị rồi, kể cả không đi sâu vào quân sự. Mặc dù đấy mới là chủ đề được nghiên cứu và thảo luận nhiều nhất khi nói đến Napoleon. Nhưng không sao cả, người ta nói về chiến tranh nhiều rồi, giờ mình là về tình cảm cũng hay. Với cả bản thân mình cũng rất thích khi bàn luận về phương diện đời sống tình cảm của cụ. Tuy nhiên, phim về Nã Pháo Luân mà, không nói về quân sự thì khác gì ăn cơm thiếu gạo. Các cảnh chiến tranh vẫn chiếm thời lượng tương đối đáng kể trong phim, và do đó chúng ta có cái để nói. Trước khi đi sâu vào các diễn biến chính trị và lịch sử, chúng ta sẽ cùng nhau phân tích sơ qua về các trận chiến được miêu tả xuyên suốt phim, bao gồm trận vây hãm Toulon, chiến dịch Ai Cập, trận Austerlitz, chiến dịch đánh Nga và cuối cùng trận Waterloo. Trước khi bắt đầu, mình sẽ nói sơ qua về cấu trúc phần này của chúng ta. Đầu tiên, chúng ta sẽ cùng đi qua một tí về hoàn cảnh lịch sử của trận đánh, của cả thực tế và cách mà phim đã thể hiện. Sau đó, chúng ta sẽ cùng xem phim đã khắc họa trận đánh ra sao, rồi so sánh với lại thực tế lịch sử chuyện gì đã xảy ra. Cuối cùng, kết thúc bằng việc bình luận. Mọi người đã chuẩn bị giấy bút rồi chứ? Bài học bắt đầu. Trong phim, mục tiêu của Napoleon là một pháo đài có hướng pháo thẳng vào hải quân Anh đang đóng trong cảng. Từ đó có thể nã pháo tấn công hạm đội Anh nhằm giải phóng thành Toulon. Trên thực tế, đây đúng là kế hoạch của Napoleon, và pháo đài trong phim mình đoán đó có lẽ là Fort de Lafayette, một pháo đài nằm cách hải cảng Toulon khoảng 3 cây số. Nói một chút về số liệu. Trên phim, đốc chính tương lai Paul Parkhurst đã nói với Nã rằng có khoảng 2.000 quân Anh đang đóng tại Toulon. Về lý thuyết thì cụ nói cũng không sai lắm. Ở giai đoạn đầu trước khi được tăng viện, quân Anh có khoảng chừng 1.200 quân. Mỗi tội là cụ đã quên mất một chi tiết vô cùng quan trọng. Đó là các lực lượng đồng âm minh của Anh, bao gồm có phe bảo hoàng Pháp, quân Tây Ban Nha, quân Sardinia, quân Napoli và quân Sicily. Con số này tổng cộng lên tới khoảng 15.000 tới 16.000 trước khi được tăng viện. Ở giai đoạn đông nhất nó lên tới khoảng 22.000 tới 23.000. Tưởng tượng bạn được thông báo có 2.000 quân ở đấy, rồi xông vào để phát hiện quân địch đông gấp 8 lần tình báo. Ngoài ra thì ở thời điểm bắt đầu binh nghiệp này, Nã vẫn chưa có nhiều tiếng tăm lắm. Trong khi đó, Paul Parkhurst đã là một chính trị gia cấp cao. Với bối cảnh như vậy, cuộc hội thoại ở đầu phim trên thực tế rất khó có khả năng xảy ra. Thay vào đó, những viên chức thực sự đã giúp đỡ Napoleon trong giai đoạn này có thể kể đến như Salicetti hoặc là Gasparin. Khá là đáng tiếc khi mà phim không đề cập tới họ, có lẽ là để tránh làm xuất hiện quá nhiều nhân vật. Thực sự thì phải mãi cho tới sau trận Toulon, Salicetti mới đề cập về Napoleon cho Paul Parkhurst. Được rồi, bây giờ hãy cùng xem phim đã mô tả trận vây hãm này như thế nào. Phim bắt đầu với việc Napoleon tới Toulon và nhận ra tình trạng của trang bị, hỏa khí, các khẩu pháo đang vô cùng tồi tệ. Cụ đã cho người vác mấy khẩu pháo xuống cấp về đúc và sửa chữa lại. Sau đó có thêm một cảnh cụ đi trinh sát các công sự thủ thành của quân Anh, chắc là Fort de Lafayette. Sau đó là đến đêm, Napoleon tổ chức một cuộc tấn công đêm, đánh bom pháo đài và cho quân xông pha vào. Bản thân cụ cũng lên ngựa và xung phong cùng anh em. Tuy nhiên, đang chạy giữa đường thì con ngựa bị bắn nổ đầu. Thế là cụ phải xuống ngựa chạy bộ vào. Quân Anh đang nhậu nhẹt say xỉn, ăn chơi nhảy múa tưng bừng thì bị bọn Pháp xông vào úp bô. Thế là trở tay không kịp và quân Pháp chiếm được pháo đài. Sau đó họ hướng pháo bắn thẳng vào tàu Anh trong vịnh, mang về chiến thắng. Hoan hô! Được rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ phần đoạn này. Toulon là chiến dịch lớn đầu tiên trong binh nghiệp của Napoleon. Việc phim lựa chọn khắc họa trận chiến này trước tiên là hoàn toàn hợp lý. Khi Napoleon vừa tới Toulon với tư cách là sĩ quan pháo binh dưới sự đề cử của Salicetti và Gasparin, quả thật
cụ đã trông thấy tình trạng vô cùng tồi tệ của pháo binh. Ngay sau đó, cụ đã làm việc ngày đêm không biết mệt mỏi để có thể bổ sung số pháo thiếu sót, trưng dụng từ khắp nơi xung quanh, thậm chí trưng dụng luôn vài cái xưởng đúc để có thể sản xuất và sửa chữa trang bị. Mối bận tâm về hỏa lực của Napoleon tại Toulon là vô cùng mãnh liệt, thể hiện qua một bức thư mà cụ đã gửi cho Salicetti và Gasparin. Một người có thể chịu đựng được 24 giờ hay thậm chí là 36 giờ nếu cần thiết mà không cần ăn, nhưng không thể sống sót được 3 phút mà thiếu thuốc súng. Vậy nên, việc mô tả Napoleon chứng kiến cảnh tượng hỏa khí tệ hại rồi cùng anh em làm việc trong xưởng đúc là một phân cảnh rất tốt. Có lẽ là tốt nhất trong toàn bộ phân đoạn Toulon này rồi. Về trận vây hãm, tất nhiên là quân Anh biết rõ tầm quan trọng của Fort de Lafayette và đã sớm bố trí nhiều lớp phòng thủ nhằm bảo vệ cứ điểm quan trọng này, bao gồm một công sự phi vững chắc trên đồi Montcaire. Sau khi hoàn thành xây dựng 2 công sự tại La Montagne và Sans-Culotte để củng cố hỏa lực nhắm vào vịnh, Napoleon tiến về mục tiêu chính của mình, Montcaire. Ban đầu, chỉ huy quân Cộng hòa tại Toulon là Jean-François Carteau, người có xuất thân là một họa sĩ cung đình. Ông ấy đã không chắc chắn lắm về kế hoạch của Napoleon và chỉ cấp cho cụ 400 người, trong khi cụ xin tới 3.000. Thông cảm cho Carteau, cụ vốn là họa sĩ chứ cũng không có nhiều kinh nghiệm binh pháp. Ít ra thì cụ làm nghề chính cũng được. Xem bức cụ vẽ Louis XVI nè. Đẹp nhé. Quay trở lại với Toulon, cho dù không có nhiều binh lực, vào ngày 22 tháng 9 năm 1793, Napoleon vẫn quyết định tấn công Montcaire với lực lượng ít ỏi. Kết quả thì khỏi phải bàn, quân Anh dễ dàng để lui họ. Không chỉ vậy, cuộc đột kích như mũi cắn này đã cảnh báo toàn bộ quân Anh trong khu vực. Hậu quả là chỉ sau 2 ngày, hàng nghìn quân Tân Việt đã được gửi tới Montcaire và họ xây nguyên một pháo đài bằng đất ở đấy để đảm bảo người Pháp sẽ không thể vượt qua được. Fort Montcrève được chỉ huy xây dựng bởi đệ nhất bá tước Montcrève. Trên phim miêu tả cuộc tấn công nhắm vào Fort de Lafayette. Tuy nhiên, trên thực tế, giao tranh ác liệt nhất giữa quân Anh và Pháp diễn ra tại Fort Montcrève. May mắn thay cho anh pháo thủ lão Cos của chúng ta, vào giữa tháng 11, một viên tướng lĩnh dày dặn kinh nghiệm đã được cử tới thay thế cho anh hạ sĩ cung đình, tướng Jacques Dugommier. Cụ này đã phê duyệt kế hoạch của Napoleon và cho nã muốn điều động bao nhiêu tùy ý. Vậy là nã ngay lập tức bắt đầu xây dựng các công sự dưới chân Fort Montcrève. Có một điểm đáng lưu ý ở giai đoạn này. Khi chứng kiến quân Pháp không muốn được bố trí tới một vị trí nguy hiểm, hứng chịu nhiều hỏa lực của quân Anh, Napoleon đã gọi chỗ đó là tiền đồn của những người không biết sợ. Từ đó, những người lính Cộng hòa nhiệt huyết đã không ngần ngại xin được chiến đấu tại đấy. Tới cuối tháng 11, quân Anh tổ chức một cuộc phản công trên bộ, tấn công lực lượng quân Pháp đang vây hãm Fort Montbusquet. Tuy nhiên, cuộc tấn công này đã bị đẩy lùi bởi tướng Dugommier và Napoleon. Tình hình kế hoạch công hạ Fort Montcrève của Nã Phá Luân vẫn chưa có nhiều chuyển biến khả quan, bởi vì quân Anh nắm giữ lợi thế địa hình lẫn hỏa lực dày đặc. Việc liều lĩnh tấn công chỉ khiến cho thương vong của quân Pháp ngày càng tăng. Tuy quân Anh nắm giữ địa lợi, nhưng quân Pháp nắm giữ thiên thời và có lẽ là cả nhân hòa. Vào ngày 18 tháng 12, trời đổ một trận mưa lớn. Và chuyện gì sẽ xảy ra khi trời mưa? Thuốc súng sẽ bị ướt, khiến sức mạnh hỏa lực của cả hai bên bị suy yếu đáng kể. Napoleon và Dugommier chớp ngay cơ hội trời ban đó, tổ chức tấn công tổng lực vào pháo đài. Quân Cộng hòa khi ấy chẳng có gì ngoài tinh thần chiến đấu mãnh liệt, tất cả xung phong giáp lá cà với quân Anh. Đích thân Napoleon còn tự mình chỉ huy đợt xung kích thứ hai và con ngựa của cụ thậm chí còn bị bắn chết khi này. Một tình tiết được miêu tả trên phim. Đối mặt với những người Cộng hòa điên cuồng, lại còn mất đi lợi thế hỏa lực, quân Anh hoàn toàn không phải đối thủ và phải rút lui về Fort de Lafayette và La Balaquie. Thừa thắng xông lên, quân Pháp xông vào úp luôn hai pháo đài đó và thế là toàn bộ quyền kiểm soát vịnh Toulon đã nằm trong tay những người Cộng hòa. Với việc Fort de Lafayette thất thủ, hạm đội Anh trong vịnh đối mặt với nguy cơ bị hủy diệt như trong phim. Quân Anh được lệnh đốt phá tất cả mọi thứ có thể và rút lui khỏi Toulon. Tóm tắt lại phân cảnh trong phim, cuộc vây hãm Toulon được thể hiện qua việc quân Pháp tập kích quân Anh đang nhậu nhẹt say xỉn trong đêm, chiếm lấy pháo đài và đưa pháo ra hủy diệt hạm đội trong vịnh. Nhìn thì cũng hay, nhưng rất tiếc đó không phải là những gì đã xảy ra. Công bằng mà nói, đó là những gì mà Napoleon mong muốn ban đầu. Mau chóng tấn công Fort de Lafayette khi quân Anh vẫn chưa cảnh giác, mau chóng chiếm lấy pháo đài và uy hiếp hải quân Anh. Có thể thấy được rằng đạo diễn đã mong muốn tối giản hóa diễn biến của trận chiến này và chỉ mô tả nó như viễn cảnh tối ưu mà Napoleon đã dự tính. Rõ ràng là có những cảnh khác đã có thể được khai thác, vừa chuẩn lịch sử, vừa hoành tráng hơn, vừa thể hiện được khí chất lãnh đạo lẫn tài năng quân sự của Napoleon. Cảnh quân Cộng hòa hiến dân con tim đột phá pháo đài trong làn mưa nặng hạt, cảnh Napoleon đích thân dẫn đầu binh sĩ xung phong, thậm chí còn nhận lấy thương tích nặng nề. Tất cả những gì đã xảy ra vốn đã vô cùng hoành tráng rồi, chẳng cần phải biến tấu như phim làm gì cả. Hơn thế nữa, việc mô tả Napoleon đã biết tận dụng thiên thời và tinh thần nhiệt huyết của những người lính Cộng hòa, vượt qua những bất lợi của bản thân và chiến thắng những kẻ thù mạnh mẽ, chẳng lẽ lại không hay hơn việc đánh thắng những tên say xỉn lơ là cảnh giác hay sao? Thay vào đó, chúng ta có phiên bản tối giản, viễn cảnh tối ưu mà Napoleon mong muốn. Vô vị. Cảm
cả quân Pháp lẫn Anh đều biết rõ tầm quan trọng chí mạng của cuộc vây hãm này nằm tại Fort de la Guillette. Vậy nên không thể nào quân Anh lại lơ là phòng thủ một cứ điểm quan trọng như thế được. Trên thực tế, ngay trước Fort de la Guillette, quân Anh đã lập một công sự phòng thủ ngay tại đồi Montcaire. Và một khi nó bị đánh động, họ đã cho gọi hàng nghìn người tới để xây dựng cả một pháo đài tại đấy, tức Fort Montgrave. Nó được phòng thủ vững chắc tới mức mà người Pháp đã gọi nó là Gibraltar thu nhỏ. Vậy thì cảnh tượng quân Anh say xỉn chè chén liệu có thể hợp lý hay không? Mình không có vấn đề gì với việc phim ảnh là một cảnh tượng lịch sử sai với thực tế, bởi vì suy cho cùng văn học hay điện ảnh đều có phần hư cấu trong đó. Nhưng mà nhiệm vụ của người sáng tác là phải hư cấu làm sao cho nó hợp lý. Thứ khiến mình cảm thấy khó chịu nhất với đoạn này đó là sự phí phạm tiềm năng và phi logic, chứ không phải là không chính xác với lịch sử. Dù sao cũng ghi nhận phim có thể hiện cảnh con ngựa của cụ Nã bị bắn chết, mặc dù trên thực tế thì nó bị bắn chết lúc tấn công Fort Montgrave chứ không phải là Fort de la Guillette. Nhưng mà nếu so với những phần tiếp theo, đặc biệt là Austerlitz và Waterloo, thì Toulon vẫn là một trải nghiệm hạnh phúc. Tuy nhiên, chương trình ngày hôm nay tới đây là kết thúc. Mời mọi người đón chờ tập 2 của series review Nã Pháo Luân 2023 sẽ được ra mắt vào một ngày không xa. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Cảm ơn họa gia Son yêu dấu vì bức ảnh đại diện. Mình hy vọng các bạn sẽ ủng hộ mình trong những video tương lai và cùng nhau tìm hiểu thêm về lịch sử nhé. Nếu các bạn cảm thấy video của mình thú vị và hữu ích, hãy thích và theo dõi kênh của mình nhé. Mình là Worka Historia. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Au revoir. Mọi người có thể nhìn thấy cảnh mặt trời lặn từ từ trong video của mình luôn đấy.